lau vết thương cho anh chồng cũ nè, không kìm được thở dài một cái. Vết thương của anh nặng thêm rồi đó, phải bôi thuốc 2 lần mỗi ngày mới nhanh lành được nha. Tối nay em sẽ qua thêm lần nữa. Đến lúc đó liên lạc với anh nha. Sau này em qua không cần báo trước đâu, tự đi thang máy riêng lên luôn. Mật mã là 0815 nha. Con số này trùng hợp ghê ha. Giống y ngày sinh của hai nhóc ở nhà luôn. Nhưng mà Lưu Tiểu Anh chẳng nghĩ nhiều, gật đầu đồng ý luôn. Chu Dịch lúc này bưng bữa trưa vào. Sếp ơi, sáng nay sếp ăn ít xỉu à? Đầu bếp nhà nấu cháo gửi tới đây, sếp uống chút cho khỏe nha. Thôi, không đói bụng. Người không khỏe lắm, tốt nhất là ăn chút để lấy lại sức nha. Đây là thuốc hạ sốt do Lê Tơ tự nghiên cứu đó. Tác dụng tốt hơn thuốc ngoài thị trường, nhưng phải ăn xong mới uống được. Để cạnh anh đây nha. Lưu Tiểu Anh thấy vậy, bĩu môi một cái, lén liếc nhìn Đế Bắc Thần một tẹo. Anh chàng này sao cứ như con nít vậy ta? Ăn uống mà cũng phải dỗ ngọt khuyên nhủ mới chịu ăn. Hai nhóc con ở nhà, cách đây 2 năm đã tự ăn chẳng cần dỗ rồi. Vậy anh ăn đi nha, em đi trước đây. Tối quay lại sau. Cô Lưu, gia vị gửi tới rồi đúng không? Tới rồi, anh Bích làm việc hiệu của ghê luôn. Cảm ơn nhiều nha. Nhân tiện cô ở đây, lô nguyên liệu này, còn thiếu mấy loại gia vị xịn sò. Cô liệt kê danh sách đi nha, để lát nữa bảo Chu Dịch sắp xếp, ưu tiên gửi qua cho cô luôn. Em chưa kịp kiểm tra lại đâu. Chưa liệt kê được. Không sao, bên này có ghi chép đó. Cô xem thử những gì cần thiết, rồi lấy danh sách luôn. Được, em đi ngay đây. Chu Dịch rời khỏi văn phòng, gọi điện xuống phòng ban dưới. Bên kia bắt máy liền. Trợ lý Chu, có chuyện gì vậy á? Danh sách gia vị gửi cho công ty Xí Linh trước đó. Gửi qua cho tôi một bản nha. Dạ, anh cần gấp không à? Không gấp, cứ từ từ thôi. Thế là Lưu Tiểu Anh ngồi đợi ở phòng nghỉ cả nửa tiếng luôn. Để Bắc Thần ăn hết cháo rồi, mà Chu Dịch vẫn chưa quay lại. Lưu Tiểu Anh bắt đầu hết kiên nhẫn. Lấy cái danh sách thôi mà lâu dữ vậy sao? Chắc có việc gì đó làm trễ mất thôi. Với lại danh sách phải nhờ người dưới tìm, thủ tục hơi nhiều chút, mới có chút xíu mà đã sốt ruột rồi hả? Chiều nay em phải vào viện nghiên cứu, chuẩn bị công thức nước hoa mới nữa. Thời gian gấp lắm luôn. Không sao, công thức nước hoa của em đâu có tệ. Chỉ có một buổi chiều thôi mà. Anh đi tắm cái đã, thay bộ đồ luôn. Lúc ngủ trưa vừa rồi đổ mồ hôi đầy người. Cô Lưu ngồi thêm chút nha. Chu Dịch chắc sắp về rồi đó. Em khuyên anh đừng tắm bây giờ nha. Người không khỏe thì lao qua là được rồi. Sốt chưa lui mà tắm sẽ làm bệnh nặng thêm đó. Để Bắc Thần khựng chân lại, chẳng nói gì, vẫn bước vào phòng tắm luôn. Nhưng chưa đầy một lúc Đế Bắc Thần đã ra ngoài. Cô Lưu ơi, giọng anh vang lên. Lưu Tiểu Anh quay đầu nhìn lại, giật mình thấy anh chàng để chân nửa người. Anh Đế lúc nào cũng thoải mái vậy hả? Trong phòng còn người ta mà, anh cứ thế này bước ra luôn sao nổi? Chỗ nào trên người anh mà em chưa thấy đâu? Anh Đế, dù anh nói đúng thật, nhưng mà cũng qua bao năm rồi, do tụi mình chẳng thân thích gì nữa, tránh chút cho lịch sự thì hơn nha. Lưu Tiểu Anh nói xong, thấy anh chẳng nhúc nhích, đứng dậy định đi luôn. Tay anh bị thương, không làm được gì hết. Vắt khăn là muốn nhờ em giúp một tay đó. Chuyện này anh Đế để Chu Dịch làm thì hợp hơn nha. Để em đi gọi anh ấy qua đây cho. Chu Dịch đi lấy tài liệu rồi, chắc chắn chưa về đâu. Cô Lưu ơi, người ta bảo giữa bác sĩ và bệnh nhân chẳng phân biệt nam nữ mà. Thầy em chẳng dạy em điều đó sao? Với lại chỉ nhờ em vắt cái khăn thôi mà. Sao em chẳng học được chút tinh thần của thầy vậy hả? Hơn nữa vết thương này ít nhất cũng vì em mà ra. Có chút trách nhiệm được không nào? Dù anh khen em thế này, em cũng chẳng vui đâu nha. Với lại sao giống nhau được chứ? Anh đâu phải bệnh nhân bình thường đâu. Lưu Tiểu Anh hít một hơi thật sâu, rồi thôi chẳng từ chối thêm nữa. Vào trong, Lưu Tiểu Anh nhận lấy khăn, rửa lại với nước, vắt khô rồi bình tĩnh lau người cho Đế Bắc Thần nha. Chẳng mấy chốc đã lau xong cho Đế Bắc Thần. Xong rồi, mau mặc áo vào đi nha. Đừng để bị lạnh thêm đó. Nói xong câu này, Lưu Tiểu Anh như chạy trốn khỏi phòng tắm luôn. Chu Dịch đúng lúc này quay lại. Xin lỗi nha, phòng ban bận quá, lấy danh sách gia vị hơi lâu chút xíu. Không sao, đưa em đi. Cô xem có gì cần thì nói với tôi nha. Cuối cùng Lưu Tiểu Anh nhận tài liệu, ngồi trên sofa bắt đầu đánh dấu các loại gia vị cần thiết. Mười mấy phút sau, Lưu Tiểu Anh đưa danh sách cho Đế Bắc Thần. Tạm thời cần cấp mấy loại gia vị này, làm phiền anh Đế rồi nha. Dặn phòng ban chuẩn bị đi. Dạ được, em cũng phải về đây. Chiều nay phải vào viện nghiên cứu giúp Alater. Lưu Tiểu Anh lái xe thẳng đến viện nghiên cứu.
Bận rộn đến tận tối luôn, công việc chuẩn bị cuối cùng cũng xong. Chẳng bao lâu sau, Lưu Tiểu Anh lại qua thay thuốc cho Đế Bắc Thần. Tình hình khá hơn nhiều rồi nha. Rồi giơ tay áp lên trán Đế Bắc Thần kiểm tra. Sốt của anh lui rồi. Sau này cứ thay thuốc đúng giờ. Sẽ nhanh lành thôi. Mềm ơn, đúng rồi. Trưa mai em có thể không qua được. Sao vậy? Có chút việc, nên anh tìm người nào cẩn thận chút thay thuốc giúp nha. Đây là liều thuốc cho ngày mai. Anh nhớ cất kỹ nha. Tối mai em rảnh sẽ qua thay cho anh. Anh biết rồi. Lưu Tiểu Anh thấy anh không phản đối, liền rời đi luôn. Về đến nhà thì thấy, đợi cô về ăn cơm không chỉ có hai nhóc, mà còn có Thịnh Thờ Vũ nữa. Tiểu Anh, cậu về rồi nha. Mai phải phẫu thuật rồi. Tối nay tớ mang đồ ngon tới. Thường cho mấy bảo bối của cậu một bữa ra trò. Mấy đứa ăn là được rồi. Mami ăn không nổi nhiều đâu. Mami mai chắc sẽ mệt lắm đó. Phải ăn nhiều chút mới có sức nha. Hai bảo bối ngoan quá, đáng yêu quá luôn. Muốn mang về nhà ghê. Đáng yêu thế này, tự đi mà sinh đi. Đừng suốt ngày nhòm mó nhà tớ. Quan hệ tụi mình còn phân biệt của cậu của tớ sao nổi. Keo kiệt thì cứ nói là keo kiệt đi. Keo kiệt cũng không cho đâu. Ăn tối xong xuôi, Thịnh Thơ Vũ rời đi. Lưu Tiểu Anh lên lầu, xử lý đống tài liệu công ty chưa xong từ ban ngày. Lương Tiểu Chi thì ở trong phòng đọc sách. Đột nhiên có tiếng rung nhẹ vang lên. Hằng Hằng vội khóa cửa rồi mới nghe máy. Hằng Hằng, Vãn Vãn, mấy con ở bên đó quen chưa nha? Con với em gái quen lắm luôn. Ở đây thời gian rảnh cũng nhiều nữa. Còn mấy đứa thì sao? Bọn con chẳng có vấn đề gì. Chỉ là luyện chữ hơi mệt chút thôi. Mami đang làm gì vậy? Mami đang xử lý công việc trong thư phòng. Tốt nhân lúc này. Tụi mình trao đổi thông tin chút đi nha. Kẻo lúc đổi lại bị lộ đó. Nói xong, kể sơ qua mấy chuyện xảy ra mấy ngày nay. Nhấn mạnh việc hợp sức với Tiêu Hàn Xuyên. Cùng nhau ghép đôi đá đi với Mami nha. Hằng Hằng và Vãn Vãn ghi nhớ từng cái một. Suy nghĩ một chút. Bảo với tụi nó là mai Mami phải đi phẫu thuật. Chữa trị cho mẹ của dì lớn. Cái này tụi con biết rồi. Mỗi lần phẫu thuật xong Mami mệt lắm luôn. Phải ngủ lâu lắm. Mấy đứa nhớ giờ cơm gọi Mami dậy ăn chút nha. Rồi để Mami ngủ tiếp. Bốn nhóc nói chuyện hơn nửa tiếng mới cúp máy. Sáng hôm sau, Lưu Tiểu Anh ăn sáng xong, chào tạm biệt hai nhóc rồi đi bệnh viện luôn. Thịnh Thế Vũ và bạn bác sĩ của anh ấy là Ôn Minh Vũ đều ở đó. Cùng mấy người liên quan sắp vào phòng phẫu thuật. Cô chính là chị Alato sao? Ngưỡng mộ danh tiếng lâu rồi. Chị Alato ơi, em siêu thích chị luôn. Hồi trước mấy bài luận văn chị đăng em đọc hết rồi đó. Chào mọi người nha, tưởng chị Alato là bà chị lớn tuổi lắm cơ. Nhưng nghe giọng sao trẻ trung thế nhỉ? Nhìn cũng trẻ trung luôn nha. Chuyện về em, để sau nói tiếp nha. Trước tiên họp cái đã, xác nhận lại quy trình phẫu thuật lần cuối. Dạ được, phòng họp hơn 2 tiếng mới xong. Xong xuôi, Ôn Minh Vũ dẫn Lưu Tiểu Anh đến phòng quân sự. Cô Alato ơi, phẫu thuật xong có thể nhờ cô một việc được không? Việc gì vậy? Viện trưởng tụi em muốn gặp cô. Nên lúc đó có thể dành thêm chút thời gian được không nha? Được chứ, lần này bên viện cho em cầm dao chính. Em qua chào một tiếng cũng là chuyện nên làm. À lần này viện trưởng gặp cô. Có thể là muốn giới thiệu cô chữa bệnh cho bạn ông ấy. Chi tiết thì em không rõ lắm. Nhưng nếu cô không muốn, lúc đó cứ từ chối thoải mái nha. Được, đến lúc đó em sẽ xem tình hình rồi quyết. Cuối cùng Lưu Tiểu Anh trả tiền, chẳng phải chỉ có chút tiền phạt hợp đồng thôi sao? Chút tiền đó nhà tụi này chẳng trả nổi hay sao? Một công ty còn con mới lên sàn, mà dám ngang ngược trước mặt ta thế này. Sau này ai còn sợ nhà đế nữa chứ? Mẹ ơi, chuyện công ty liên quan nhiều thứ lắm. Con khuyên mẹ đừng đùa quá nha, mẹ không đùa đâu. Mấy cái công ty rác rưởi này kiêu ngạo quá đó. Đầu tiên là Lưu Tiểu Anh, giờ lại thêm Thịnh Thờ Vũ nữa. Họ chẳng coi nhà đế ra gì luôn. Đúng vậy, hai người này quá đáng thật. Còn cản đường chân của Vãn Vãn nữa. Chẳng muốn Vãn Vãn khỏe mạnh chút nào. Bắc Thần, con cũng biết Vãn Vãn đi lại khó khăn.
Tụi này tốn bao công sức tìm bác sĩ giỏi, mà chẳng được gì, hiếm lắm mới gặp được người chữa được. Vậy mà bị phá hoại hết lần này đến lần khác. Con cũng không thấy em ấy khổ cả đời đúng không? Đế Bắc Thần chẳng đáp lại, chỉ lặng lẽ nhìn thôi. Thịnh tổng với nhà đế, muốn hủy hợp tác thì cứ việc, dù sao thì bên Tam Ân tụi chẳng ham gì cái hợp tác này lắm đâu. Dù có phong tỏa thị trường tụi tôi, cũng tùy mấy người thôi. Tóm lại là Alater, kiếp này không đời nào chữa chân cho Lưu Vãn Vãn đâu mà. Mấy ngày nay gây chuyện thì phải chịu hậu quả thôi. Lưu Vãn Vãn, cô xứng đáng được chữa sao nổi, cô cứ ở vậy cả đời là vừa rồi. Nghe xong mấy lời này, Lưu Vãn Vãn mặt mày trắng bệch luôn. Lâm Tuyết Chân và Tống Lập Khâm bị mấy lời ác ý này làm cho ngỡ ngàng. Cô nghe xem. Cô ta nói cái gì kìa? Thịnh tổng nói hơi quá rồi. Hai nhà tụi tôi sẽ không vì chuyện này mà hủy hợp tác đâu nha. Bắc Thần à, anh ấy có chữa hay không? Từ đầu tới cuối cũng là ý anh ấy thôi. Bà làm ầm lên thế này vui không chứ? Đừng quên thân phận của bà nha. Đừng lúc nào cũng làm mấy chuyện mất mặt ở chỗ đông người nha. Tống Lập Khâm bị con trai ruột mắng ngay giữa chốn đông người, mặt mày cũng chẳng vui vẻ gì. Lưu Vãn Vãn bước tới kéo tay áo Đế Bắc Thần, trông cứ như đáng thương lắm vậy. Bắc Thần, tụi em không muốn làm khó chị Alater đâu, chỉ muốn nhờ chị ấy giúp một tay thôi. Đừng trách cô Tống nha, có trách thì trách em đi. Cô chỉ muốn giúp em thôi. Dù sao cái chân này, hy vọng lành lại đều đặt cả vào chị Alater rồi. Cô hơi nóng vội chút, không phải cố ý gây chuyện đâu. Nói đến đây, Lưu Vãn Vãn khóc dữ hơn nữa, nước mắt cứ rơi không ngừng luôn. Xin lỗi anh Bắc Thần, em chỉ muốn trở thành người xứng với anh hơn thôi. Thịnh Thơ Vũ chứng kiến cảnh này suýt nữa buồn nôn luôn. Trời ơi, cặp đôi này còn dám kéo kéo đẩy đẩy ở đây. Thật là chẳng biết xấu hổ. May mà Tiểu Anh ly hôn với Đế Bắc Thần rồi, không thì chẳng buồn chốt mất. Hai người muốn tình tử với nhau, phiên qua chỗ khác được không? Mẹ tôi đang phẫu thuật trong kia, đang lúc nguy cấp. Hai người làm vậy trước mặt tôi có ổn không đây? Bệnh viện này đâu phải nhà cô quản rộng quá làm gì? Đúng là không phải nhà tôi, nhưng mẹ tôi là bệnh nhân ở đây. Mấy người làm ổn mẹ tôi nghỉ ngơi không thể ấy nấy sao? Bệnh viện này nhà Đế có cổ phần, mẹ tôi muốn ở đâu thì ở đó, liên quan gì tới cô? Thôi đủ rồi, bệnh viện cấm ồn ào. Muốn cãi nhau tới bao giờ đây? Dù có nhờ vả ai thì cũng phải có thái độ nhờ vả chứ. Sau này ra ngoài, đừng mượn danh nhà Đế để ra oai nữa. Để tôi nghe thêm lần nữa, nhà họ Lưu khỏi cần tồn tại ở kinh đô luôn. Đã vậy mẹ cô Thịnh đang phẫu thuật, để bệnh nhân được yên, tụi này đừng làm phiền ở đây nữa. Phu nhân, tôi dẫn mấy người qua văn phòng trước nha. Đợi đi, ca mổ này ngắn cũng không xong đâu. Không được, ít nhất vài tiếng nữa mới xong đó. Tống Lệ Thanh nhìn tình hình trước mặt, biết tiếp tục ầm ĩ sẽ làm con trai không vui, nên đành đồng ý thôi. Mấy người rời đi luôn. Sau đó anh trai và bố của Thịnh Thế Vũ thì thầm hỏi cậu: Tiểu Vũ, vừa nãy sao con dám đối xử như với vậy nhà Đế? Can đảm quá rồi đó. Nếu chọc giận họ, nhà mình chịu không nổi đâu. Đúng vậy, đó là ông vua sống đó nha. Cả nhà đó chẳng ai tử tế gì đâu. Sợ gì chứ? Thịnh tổng từ lúc gặp tới giờ đã rất ghét tôi rồi. Kết hợp với lời vừa nãy, tôi có làm gì đắc tội cô sao? Thịnh Thơ Vũ không ngờ Đế Bắc Thần chưa đi, giật mình ngay tại chỗ luôn. Tôi nói không sai. Mấy người hết lần này tới lần khác bắt nạt Tiểu Anh. Chuyện này là giả sao nổi. Bảo mấy người không tử tế, con là nói nhẹ đó nha. Ngươi đã vào phòng phẫu thuật cùng nhau, còn ngoài phòng mổ, viện trưởng bệnh viện dẫn Lưu Vãn Vãn và Tống Lệ Thanh cùng Lâm Tuyết Chân tới luôn. Phu nhân Đế, chị Alater đang ở trong phòng ngủ. Tôi đã nhắn người báo với chị ấy. Phẫu thuật xong thì qua phòng viện trưởng nha. Đến lúc đó nhất định nhờ chị ấy chữa chân cho cô Lưu. Thưa viện trưởng Alater, lần này qua đây là để mổ cho mẹ tôi, chẳng hứa sẽ chữa cho ai khác đâu nha. Cách làm này của ông không đàng hoàng chút nào. Cô là ai vậy? Alater chữa hay không đâu phải cô quyết được. Tất nhiên là tôi quyết được. Alater là bạn thân của tôi, cũng là đối tác công ty tôi. Chị ấy ra tay hôm nay là vì tình nghĩa giữa tụi tôi thôi. Nhưng với mấy người, Alater chẳng có trách nhiệm phải chữa cho cô nàng chân yếu này đâu. Bị gọi là chân yếu ngay giữa đám đông, Lưu Vãn Vãn mặt mày chẳng vui chút nào. Vì cái chân bị thương, cô ấy vô thức giấu chân ra sau lưng. Hóa ra cô chính là Thịnh tổng của Si Linh. Phải thì sao nào? Vãn Vãn, cô quen cô ta sao? Dạ, cô Lệ Thanh. Đây là sếp của công ty Tiểu Anh.
Gần đây Si Linh vừa hợp tác với nhà đế. Về chuyện nước hoa của công ty gia vị nghiên cứu là do nhà đế cung cấp đó. Cô thì đúng không? Đã hợp tác với nhà đế thì cô nên biết, nhân tình là thứ cần dùng cho đúng chỗ. Dù sao không phải công ty nào cũng được hợp tác với nhà đế đâu nha. Lần này tụi tôi đến đây là để gặp Alater. Cô chắc không cản chứ? Lời này nghe sao cứ như đe dọa vậy ta? Phu nhân để nói vậy cũng không sai. Nhưng nếu tôi nhớ không nhầm, lần này là anh đấy chủ động tìm tụi tôi hợp tác thì phải. Nói thật với cô, bên Tam Ân tụi tôi chẳng phải ai muốn hợp tác cũng được đâu. Nhất là với Alater. Không phải ai muốn gặp là gặp được đâu nha. Nói tới nói lui, mấy người chỉ không muốn chữa cho con gái tôi thôi đúng không? Đúng không nào? Lưu Tiểu Anh là do cô ta âm thầm xúi giục đúng không? Thịnh Tổng, tôi với Tiểu Anh đúng là có chút hiểu lầm. Dù không biết cô ấy nói gì với cô, nhưng tôi tin Thịnh Tổng và Alater làm lãnh đạo của Si Linh chắc đều có phán đoán của riêng mình. Có khi lời nói một phía chẳng đáng tin đâu nha. Lưu Vãn Vãn này đúng là có chút bản lĩnh thật. Chả trách hồi đó bạn thân mình bị cô ta hại đến thân bại danh liệt. Tôi đúng là có phán đoán riêng. Tôi tin Tiểu Anh nhà tôi, chứ không tin cô. Cái chân này, cô tự biết trong lòng là được rồi. Còn chút liêm sỉ thì mau đi đi. Đừng bám lấy Alater nữa. Cuối cùng Thịnh Thờ Vũ làm động tác mời đi. Vậy nên mời mấy người đi nha. Đừng phí thời gian ở đây nữa. Đế Bắc Thần, sáng nay họp xuyên quốc gia hơn 2 tiếng. Vừa về văn phòng chưa kịp ngồi xuống, Chu Dịch đã bước vào. Sếp ơi, 2 giờ chiều nay, giám đốc ngân hàng Á Thái hẹn sếp uống trà chiều. 3 giờ 8 thì anh Lâm của Thịnh Thế hẹn đánh gôn. Nhưng tôi đã từ chối giúp sếp rồi. Tối nay có tiệc đầu tư. Sếp có muốn tham gia không? Đế Bắc Thần nghe xong, gật đầu nhẹ tỏ ý đã biết. Chu Dịch báo cáo xong, không rời đi ngay. Còn chuyện gì sao? Dạ, có một việc. Tôi nghe nói chiều nay Alater đã xem một ca mổ ở bệnh viện số 1. Phu nhân dẫn cô Lưu qua đó rồi. Tôi nhớ hôm qua cô Lưu cũng bảo hôm nay sẽ đi thăm bệnh nhân, có khi cùng một bệnh viện đó. Chắc cũng lo cô Lưu bị bắt nạt thôi. Nhìn thì tuổi không lớn, nhưng giọng điệu chẳng nhỏ chút nào. Thật sự nghĩ nhà đế không hợp tác với Tam Ân là không được sao? Đáng cái gì vậy? Mọi người nghe xong không khỏi nhìn qua. Tống Lệ Thanh thấy con trai mình, lập tức lên tiếng ngay. Bắc Thần, con tới đúng lúc lắm. Mẹ muốn con ngay bây giờ. Lập tức hủy hợp tác với Si Linh đi. Tự nhiên đang yên đang lành sao lại nói tới chuyện hợp tác với Si Linh? Với lại hai công ty đã bắt đầu hợp tác rồi. Đâu phải nói dừng là dừng được đâu. Lý do là gì vậy? Tống Lệ Thanh ba câu hai lời kể lại vụ tranh cãi vừa nãy. Đế Bắc Thần liếc nhìn Thịnh Thờ Vũ một cái, rồi đáp lại. Hợp đồng giữa nhà đế và Tam Ân đã ký tên, đóng dấu rồi, tự nhiên đổi ý là 6 phạm hợp đồng, phải đền tiền 6 phạm đó.